Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Bước đầu Phật Học. Trước hết, tôi muốn hỏi quý vị một câu. Tại sao những điều tồi tệ lại luôn xảy ra với những người tốt? Đôi khi bạn cũng tự hỏi mình như vậy phải không? Tôi là người tốt, tôi giúp đỡ mọi người, tôi không làm hại ai cả. Vậy mà tại sao tất cả những điều đau khổ này, những thử thách này lại cứ xảy ra với tôi? Tại sao cuộc đời cứ mãi thử thách tôi hoài vậy? Tại sao lại luôn là tôi? Thật ra đây là câu hỏi mà hầu như ai cũng từng hỏi trong đời. Và Đức Thế Tôn bậc đạo sư vĩ đại đã dạy cho chúng ta một sự thật rất sâu sắc về đời sống. Trong đêm Ngài giác ngộ, điều đầu tiên Đức Phật nhận ra là cuộc đời này vốn đầy khổ đau. Khổ đau là một phần của đời sống mọi người. Ngài không nói rằng khổ chỉ dành cho người xấu hay người tốt, mà Ngài thấy rằng khổ là phổ quát, là điều ai cũng có. Ngài dạy rằng mọi sự đều không phải là của ta. Mọi thứ đều không nằm trong sự kiểm soát của ta. Cuộc sống này cũng vậy, nó không nằm trong tầm kiểm soát của ta. Hãy ghi nhớ điều đó. Chúng ta đang sống trong đời thật. Không phải là truyện cổ tích, không phải là một bộ phim, cũng không phải là một giấc mơ. Mà là đời sống thật, và bản chất của nó là không thể đoán trước được. Ta không biết điều gì sẽ xảy ra trong khoảnh khắc kế tiếp. Thậm chí, ngay giây sau, ta có thể mất đi mạng sống này. Tương lai vì thế luôn là một điều bí ẩn lớn. Khi những điều khổ đau, những điều bất ngờ xảy đến, hãy nhớ rằng bản chất của tâm con người là bám chấp và hối tiếc. Tâm ta có xu hướng chỉ nhớ đến những điều tiêu cực, và vì vậy mà nỗi đau càng trở nên nặng nề hơn. Vậy, khi ta gặp nghịch cảnh, ta thường nghĩ người duy nhất đang chịu khổ là mình. Nhưng điều mà Đức Phật dạy ta là hãy nhìn khổ đau như một điều phổ quát, không riêng ai cả. Có rất nhiều người khác cũng đang chịu đựng giống ta. Đó là điều chung của kiếp người. Phần lớn thời gian, ta cố gắng loại bỏ khổ đau khỏi cuộc sống. Ta ước rằng, giá như khổ đừng có trong đời mình. Nhưng sự thật là, khi có khổ trong đời thì khổ hiện hữu. Điều đầu tiên ta cần làm là chấp nhận khổ như nó là. Chân lý thứ nhất trong tu Diệu Đệ chính là như vậy. Thấy rõ khổ đau là một phần tự nhiên của đời sống. Và chỉ khi chấp nhận nó, ta mới có thể chữa lành. Hãy chuyển hóa cách nhìn khổ đau. Phần lớn chúng ta dành quá nhiều thời gian để lo lắng, để cố thay đổi những điều mình không thể thay đổi. Nhưng điều quan trọng nằm ở cách ta phản ứng. Thường thì những thử thách, những cảm xúc đau khổ lại là phước lành được che giấu. Không có khó khăn, ta chẳng thể rèn được một tâm trí vững vàng. Giống như học bơi, bạn phải nhảy xuống nước. Chỉ khi bạn biết cảm giác sắp chìm, bạn mới học được cách để nổi lên và bơi. Cũng vậy, không ít gì khi ta cầu xin, đừng để con khổ. Điều đúng đắn là hãy cầu. Xin cho con có một tâm trí mạnh mẽ, để con có thể đối diện với mọi khổ đau và thử thách trong đời. Cuộc sống giống như một quyển sách. Khi đọc, ta sẽ gặp những chương buồn, những chương vui, những chương đầy thử thách. Nếu ai đó dừng lại ở chương buồn và bỏ cuộc, người ấy sẽ không bao giờ hiểu hết ý nghĩa của cả quyển sách. Đời người cũng vậy. Nếu ta dừng lại ở chương buồn, ta sẽ không bao giờ đến được chương hạnh phúc. Nhớ nhé, nếu bạn tập trung vào nỗi đau, bạn sẽ khổ đau. Nhưng nếu bạn tập trung vào bài học, bạn sẽ trưởng thành. Khi ta đi qua những giai đoạn khó khăn, hãy tìm kiếm mật sáng trong cuộc sống. Có rất nhiều điều khiến ta thấy hạnh phúc. Một ngày còn sức khỏe, một buổi sáng nghe tiếng chim hót, một người thân vẫn còn bên cạnh. Hay chỉ đơn giản là ta còn được thở, được sống. Nhưng thay vì trân trọng những điều đó, ta lại chỉ chăm chăm vào những gì tiêu cực. Đó là lý do con người luôn khổ, dù họ có hàng ngàn điều đáng biết ơn. Vì thế, hãy tập trung vào những điều tốt đẹp, đưa tâm mình từ tiêu cực sang tích cực. Càng tập trung vào điều tích cực, bạn sẽ càng hạnh phúc hơn. Cuộc đời không công bằng, và nghiệp không quan tâm bạn tốt đến đâu, giàu hay nghèo, địa vị thế nào. Cuộc sống có quy luật riêng của nó. Điều xấu có thể đến với người tốt, và điều tốt
đôi khi cũng đến với người xấu. Đó là lẽ tự nhiên. Nếu bạn cứ mong đợi phải công bằng tuyệt đối, bạn sẽ chỉ thêm mỏi mệt và khổ sở. Như trong tập tiếp theo, 4 câu kệ của Đức Phật có thể thay đổi cuộc đời bạn. Có câu nói rằng, mọi thứ nằm trong sự kiểm soát của người khác đều là khổ đau. Vì vậy, hãy buông kỳ vọng rằng mọi việc phải đúng như ý mình. Hãy nhớ rằng, không chỉ điều xấu xảy ra với người tốt, mà điều tốt cũng xảy ra với người tốt. Và điều xấu đôi khi lại giúp ta trưởng thành hơn, vững vàng hơn. Khi điều xấu đến, đừng dừng lại ở nỗi đau. Hãy đi xuyên qua nó, vì bạn sẽ trưởng thành qua những gì bạn trải qua. Hãy đưa tâm mình ra khỏi bóng tối của tiêu cực, hướng về ánh sáng của tích cực, và đừng bao giờ mong đợi phải công bằng. Thay vào đó, hãy mong chờ mình có một tâm trí thật mạnh để đối diện với mọi thử thách trong cuộc sống này. Nam Mô A Di Đà Phật. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu 4 câu kệ của Đức Phật có thể thay đổi cuộc đời bạn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.